Tin tức chính trong tuần từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 4 tháng 3 năm 2022. Bình quân 2 tháng đầu năm nay, CPI tăng 1,68% so với cùng kỳ năm trước. Chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp IIP tháng 2 ước tính giảm 12,4% so với tháng trước do tác động của Tết. PMI của Việt Nam đạt 54,3 điểm trong tháng 2 so với 53,7 điểm của tháng 1. Như vậy, PMI của Việt Nam tăng tháng thứ tư liên tiếp. Tổng mức bán lẻ hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng tháng 2 năm nay ước đạt 421.800 tỷ đồng, giảm 7,1% so với tháng trước, nhưng tăng 3,1% so với cùng kỳ năm ngoái. 2 tháng đầu năm, kim ngạch xuất khẩu sang Nga đạt 555,3 triệu USD, chiếm 1,03% kim ngạch xuất khẩu cả nước. Nhập khẩu đạt 446,2 triệu USD, chiếm 0,8% kim ngạch nhập khẩu cả nước. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua các thông tin vĩ mô vừa được công bố trong tháng 2. Vâng, và sau đây thì anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Do các thông tin về tình hình chiến sự thì thị trường chứng khoán tuần qua vẫn tiếp tục biến động khá là mạnh. Tuy nhiên thì cái mức độ biến động đã thấp hơn so với tuần trước đó rồi. Tổng kết tuần thì VN Index đã tăng 6,4 điểm, tương đương với mức là 0,4%. Có hai điểm nhấn đáng để nói về thị trường trong tuần qua. Thứ nhất là nhóm các cổ phiếu hàng hóa và vận tải biển được đánh giá là hưởng lợi từ cuộc chiến tranh giữa Nga và Ukraine như là thép, dầu khí, phân bón, than, đường, cảng biển và vận tải biển đều tăng rất là mạnh do giá các loại hàng hóa này trên thị trường thế giới tăng đột biến. Và thứ hai là nhóm các cổ phiếu ngân hàng đã bị bán rất là mạnh trong ngày thứ tư với thanh khoản của nhiều ngân hàng như là MBB ở mức cao nhất trong lịch sử. Tuy nhiên thì nhìn chung diễn biến của thị trường tuần qua là khá tích cực, thể hiện ở nhiều khía cạnh. Thứ nhất là VN Index tuần qua vẫn tăng điểm. Thứ hai là số lượng mã tăng điểm lớn hơn số mã giảm điểm rất là nhiều, cho thấy là thị trường đang phản ánh thực chất và có thể nói là xanh vỏ và xanh cả lòng, chứ không phải là xanh vỏ đỏ lòng như một số giai đoạn trước. Thứ ba là mức độ biến động trên thị trường đã giảm khá là nhiều rồi, cho thấy là tâm lý của nhà đầu tư đã dần ổn định với các thông tin bất ổn trên thị trường thế giới rồi. Thanh khoản tuần qua tăng 2,8% so với tuần trước đó, trong đó tăng rất mạnh ở nhóm cổ phiếu hàng hóa như đã trình bày ở trên. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào, và không biết là tuần này khối ngoại có tiếp tục bán dòng không ạ thưa anh? Trong tuần qua thì có lẽ là do các cái rủi ro liên quan đến thị trường thế giới cho nên khối ngoại đã quay lại bán dòng với giá trị khá là lớn là 1.315 tỷ. Các mã được mua nhiều là quỹ ETF của VN30, Nam Long, STB, DGC. Trong khi đó các mã bị bán ra nhiều là Hòa Phát, CTG, VIX, HD Bank, Novaland, Gas và VND. Lãi suất liên ngân hàng tuần qua giảm 3 điểm cơ bản về mức là 2,54% và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm tăng 50 điểm cơ bản lên 1,65% một năm. Điều này cho thấy là mặt bằng lãi suất đang khá là cao. Lãi suất trái phiếu chính phủ thì cao nhất trong vòng 1 năm qua, còn lãi suất qua đêm vẫn neo ở mức rất là cao, dù hiện tại thì Tết Nguyên đán đã qua được 1 tháng rồi. Thông thường thì qua thời điểm Tết Nguyên đán, lãi suất qua đêm thường là sẽ giảm rất là nhanh, và điều này cho thấy rằng cái nhu cầu vốn ở nền kinh tế có thể là thực sự đang hồi phục. Tỷ giá không thay đổi ở mức là 22.670 đồng và 22.980 đồng cho chiều mua và bán. Vâng, vậy không biết là trong tuần này sẽ có thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường không ạ thưa anh? Theo mình thì các thông tin ảnh hưởng đến thị trường trong tuần này chắc chắn thì vẫn là các thông tin liên quan đến thị trường quốc tế rồi. Các cái thông tin nóng mà khiến nhiều nhà đầu tư quan tâm hiện tại như là tình hình chiến sự Nga-Ukraine, tình hình thị trường chứng khoán Mỹ hay là giá của nhiều loại hàng hóa như là thép, quặng sắt, dầu khí, phân bón và than đá. Tuy nhiên thì các thông tin này hiện tại thì đang quá khó để dự đoán, cho nên theo chúng tôi thì chúng ta cùng chờ đợi các cái diễn biến của thị trường quốc tế và sau đó đưa ra các quyết định đầu tư phù hợp. Dạ vâng anh Hoàng, và có một câu hỏi nhận được nhiều sự chú ý của các nhà đầu tư trong tuần qua, đó là có nhiều cổ phiếu, đặc biệt là các cổ phiếu liên quan đến thị trường hàng hóa như là dầu khí, thép, cảng biển, phân bón hay là than thì đã tăng rất nóng, tăng từ vài chục đến 50%. Vậy thì theo anh Hoàng, liệu là trong tuần này chúng ta còn có thể tiếp tục mua vào những cổ phiếu này không ạ? Vâng, đúng như Nga nói là các cổ phiếu này hiện tại đã tăng tương đối là nóng. Tuy nhiên thì chúng tôi có 2 điểm muốn nói về thị trường chứng khoán Việt Nam và bất ổn đang xảy ra trên thế giới như sau. Thứ nhất là nói về thị trường chứng khoán Việt Nam thì tỷ lệ nhà đầu tư cá nhân ở thị trường chứng khoán Việt Nam là rất lớn.
Trong tháng gần nhất thì cái tỷ lệ này đã lên tới gần 90%, tức là 90% giá trị giao dịch trên thị trường chứng khoán Việt Nam đến từ các nhà đầu tư cá nhân. Mà đặc điểm của nhà đầu tư cá nhân đó là cái tính đầu cơ rất là lớn. Lúc thị trường tăng thì có thể tăng rất mạnh và ngược lại lúc giảm thì cũng sẽ giảm sâu hơn so với cả các thị trường khác. Và thứ hai là bàn về việc giá của nhiều loại hàng hóa trên thị trường thế giới tăng mạnh trong thời gian gần đây. Lý do chính là bởi vì Mỹ, Anh và các nước EU đã áp dụng rất nhiều những cái biện pháp trừng phạt đối với nền kinh tế Nga. Và trong trường hợp tốt nhất là Nga và Ukraine có đạt được một thỏa thuận ngừng bắn đi chăng nữa thì các biện pháp trừng phạt mà Mỹ, Anh và EU áp dụng lên Nga cũng không thể được dỡ bỏ ngay được. Vẫn còn một khoảng thời gian rất lớn để các bên có thể đánh giá được tác động và độ tin cậy của các cái hiệp định ngừng bắn. Do đó thì theo chúng tôi thì giá hàng hóa trên thị trường thế giới vẫn còn trong xu hướng tăng, ít nhất là từ 6 tháng đến 1 năm tới. Tóm lại thì với hai lý do như trên thì chúng tôi cho rằng giá của các cái cổ phiếu hàng hóa như là thép, phân bón, cảng biển, vân vân thì vẫn còn tiếp tục trong xu hướng tăng trong thời gian tới. Dạ vâng, vậy anh có nhận định gì về thị trường chứng khoán Việt Nam ở thời điểm hiện tại không ạ? Chúng tôi thì vẫn tiếp tục quan điểm rằng diễn biến của thị trường chứng khoán Việt Nam ở thời điểm hiện tại là không hề tệ và thậm chí là còn đang khá là tích cực nữa. Trước rất nhiều biến động của thị trường thế giới mà hiện tại VN-Index vẫn đang giao dịch ở vùng đỉnh lịch sử là 1.500 điểm thì cho thấy là động lực của thị trường hiện tại đang khá là mạnh rồi. Và chúng tôi tiếp tục cho rằng thị trường đang chỉ chờ một mồi lửa là sẽ bùng lên thôi. Cái thời điểm mà thị trường miễn nhiễm với các tin xấu thì đang đến rất là gần rồi. Tuy nhiên thì có một điểm mà chúng tôi muốn nói về thị trường, đó là thị trường trong khoảng tầm 6 tháng trở lại đây đang phân hóa rất là lớn. Nhiều dòng cổ phiếu, ví dụ như là bất động sản trong thời gian trước thì tăng rất mạnh, thậm chí tăng gấp 2-3 lần. Còn một số dòng cổ phiếu khác như là ngân hàng thì chủ yếu là đi ngang và chưa cho thấy được cái động lực tăng giá trong ngắn hạn. Ngoài ra thì như đã nhận định ở phần trước, theo chúng tôi thì tình hình chiến sự tại Nga và Ukraine vẫn còn có thể kéo dài đến hết tháng 3. Và quan trọng hơn hết là các cái biện pháp trừng phạt của phương Tây đối với Nga vẫn chưa thể nào dỡ bỏ ngay được. Do đó thì có thể là chúng ta cần phải tăng cái mức độ chịu đựng rủi ro lên một chút và mua vào các cổ phiếu mà đánh giá là được hưởng lợi từ cuộc chiến tranh giữa Nga và Ukraine, ví dụ như là thép, phân bón, dầu khí, cảng biển, vân vân. Tuy nhiên thì có hai điểm mà chúng tôi cần phải lưu ý. Thứ nhất là mua vào với tỷ trọng hợp lý. Và thứ hai là nếu mà thị trường có những dấu hiệu xấu thì cần phải bán ra ngay lập tức. Bởi vì cái mức độ biến động của thị trường hiện tại đang là quá lớn. Nếu như là chúng ta không bán ra nhanh thì có thể sẽ dẫn tới những cái khoản thua lỗ rất là lớn và ảnh hưởng xấu đến tâm lý của nhà đầu tư. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Và ngày 8 tháng 3 đang đến rất gần, chứng khoán NH Việt Nam kính chúc quý nhà đầu tư nữ luôn xinh đẹp, hạnh phúc và đầu tư thành công. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.